Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trưa 18 tháng 1, Trương Hằng đăng một bài viết dài trên Weibo để lên tiếng giải thích về những chuyện khiến mình bị netizen mắng chửi trong một thời gian dài. Trong bài đăng, Trương Hằng nói rằng mình không hề lừa đảo, vay nặng lãi hay trốn nợ, anh sang Mỹ là vì muốn chăm sóc và bảo vệ cho hai con của mình. Sau khi Trương Hằng đăng bài, nhiều netizen đặt ra nghi vấn Trương Hằng đã có con từ khi nào, và hai đứa bé là con của ai. Ngay sau đó, có tin tức nói rằng Trương Hằng đã lên vòng bạn bè thừa nhận hai đứa bé mà anh đề cập tới trong bài đăng là con ruột của anh. Hiện hai đứa nhỏ đã được 13 tháng, cũng trong chiều 18 tháng 1. Có netizen được cho là bạn của Trương Hằng đã tung hình giấy chứng sinh của con Trương Hằng. Trong giấy chứng sinh, ở cột tên người mẹ có đề là Suong Trân, tên theo pinyin của Trịnh Sảng. Ngay sau khi giấy chứng sinh này được tung ra, truyền thông đã liên hệ với người tung hình. Người này nói Trương Hằng quả thực đang ở Mỹ chăm sóc hai đứa nhỏ. Nhưng vì Trịnh Sảng không phối hợp trong quá trình làm giấy tờ nên đến giờ ba bố con vẫn chưa thể trở về Trung Quốc. Áp lực ở bên Mỹ của Trương Hằng hiện giờ vô cùng lớn. Bên cạnh đó, có netizen tiết lộ, hai đứa bé được ra đời theo phương thức mang thai hộ. Được biết, luật pháp Trung Quốc nghiêm cấm việc mang thai hộ. Sau khi Dreamer nổ ra, cổ phiếu của Prada, thương hiệu vừa công bố Trịnh Sảng là người đại diện phát ngôn, đã sụt giảm nghiêm trọng. Đến giờ, phía Trịnh Sảng vẫn chưa lên tiếng phản hồi về vụ việc này. Trong Super Topic của Trịnh Sảng, fan Trịnh Sảng vẫn bày tỏ sự tin tưởng đối với idol, đồng thời mọi người cũng đang đợi lời hồi đáp từ phía Trịnh Sảng. Vụ Dreamer này không chỉ thu hút sự chú ý của quần chúng ăn dưa mà còn khiến các ngôi sao phải dùng tốc độ mạng 5 giờ để lên mạng hóng, trong đó có Tân Chỉ Lôi. Cô vừa trượt tay like bài viết có liên quan đến vụ việc này. Các hot search có liên quan đến vụ Dreamer này: No, một hot search bạo, Trương Hằng đăng bài No. 4 hot search, giấy chứng sinh của con Trịnh Sảng và Trương Hằng. No. 5 hot search, cổ phiếu của Prada rớt giá. No. 6 hot search, nước mắt của Prada tự rơi. No. 18 hot search, Super Topic của Trịnh Sảng. No. 19 hot search, Tân Chỉ Lôi trượt tay. Sau khi scandal giữa Trịnh Sảng và Trương Hằng nổ ra, chủ biên của tạp chí Harper's Bazaar, tạp chí mà Trịnh Sảng vừa lên bìa nhánh Star, đã đăng status ám chỉ về việc này với caption quá đáng sợ. Đồng thời, người này cũng đã ẩn bức hình trang bìa tháng 12 của Trịnh Sảng về trạng thái chỉ mình tôi, chỉ mình cá nhân. Người đăng bài mới xem được tối 18 tháng 1. Có netizen phát hiện Trịnh Sảng đăng bài ở ấp clone ám chỉ Trương Hằng hãm hại mình. Hình ảnh mà Trịnh Sảng chia sẻ, bạn thật biết cách làm tổn thương người khác. Sau đó, cô còn bình luận trong bài đăng, cứ đợi đây, tối 18 tháng 1, Hội trưởng Hậu viện Hội của Trịnh Sảng đã tuyên bố thoát fan với dòng trạng thái chúng ta đu idol thật là kích thích quá mà. Cách dập nhà cũng chẳng giống người khác. Sau đó, một fan lớn cấp 11 của Trịnh Sảng cũng tuyên bố thoát fan. Vài năm nay, mọi người vì cô mà giấu nhiều chuyện như thế. Bí mật lớn nhất cũng lộ ra rồi, chờ đó đi, làm chuyện xấu ắt sẽ gặp báo ứng, fan cũng đừng tẩy trắng cho cô ta nữa. Làm chuyện phạm pháp thì không thể tẩy được đâu. Khi có người vào hỏi còn bí mật gì nữa thì người này đã trả lời, đợi chồng cũ của cô ta lên tiếng là biết ngay mà, giả chết gì chứ. Bí mật của cô ta cầu huyết lắm, mọi người cũng đoán được là có liên quan đến chuyện tình cảm mà, làm chuyện xấu thì gặp quả báo thôi. Tối 18 tháng 1, có netizen tiết lộ Trịnh Sảng ngoại tình với một sao nam họ Hát, hai người đã từng hợp tác với nhau trong một bộ phim. Netizen đoán sao nam đó chính là Hầu Minh Hạo. Tuy nhiên, phòng làm việc của Hầu Minh Hạo đã lập tức đăng bài phủ nhận tin đồn. Netizen cảm thán, hôm nay ai cũng dùng tốc độ mạng 5 giờ hết. Mới đây, Kim Thần có đăng bài quảng cáo cho Prada, thương hiệu mà Trịnh Sảng làm người đại diện phát ngôn. Vì hôm 17 tháng 1 cô có tham gia hoạt động của thương hiệu này. Có blogger cảm thán Kim Thần thật biết chọn thời điểm nước sôi lửa bỏng để đăng bài. Trước đó, khi tham gia show Theo Đuổi Ánh Sáng đi các anh trai, Trịnh Sảng đã từng hỏi Đặng Luân có phải gu của Kim Thần hay không. Ngay sau đó, Trịnh Sảng đã bị netizen ném đá, khiến cô chủ động lựa chọn rút khỏi show. Sau đó vài tuần, Trịnh Sảng tuyên bố quay lại show và đăng bài xin lỗi Kim Thần, nhưng sau đó lại xóa. Netizen cút, đừng có lôi Kim Thần vào chuyện này. Hôm 17 tháng 1 cô ấy tham gia hoạt động của Prada nên đăng bài cũng là chuyện bình thường thôi. Sau khi scandal nổ ra, các fan lớn của Trịnh Sảng liên tục thoát fan, trong đó có một tài khoản 500.000 follower. Người này là fan của Trịnh Sảng đã 10 năm. Vì không chấp nhận được chuyện Trịnh Sảng từ bỏ quyền nuôi dưỡng con nên đã quyết định thoát fan. Sau khi đăng bài ám chỉ Trương Hằng hãm hại mình và nhắn nhủ rằng cứ chờ đấy, trên Clone, netizen vào khủng bố quá nhiều nên Trịnh Sảng đã xóa comment. Hàng loạt các bài đăng có liên quan đến Trịnh Sảng từ các tạp chí, nhãn hàng, chương trình truyền hình trên Weibo đã đồng loạt bị ẩn hoặc xóa. Netizen cho rằng đây là dấu hiệu cho thấy Trịnh Sảng sắp bị phong sát cấm hoạt động trong showbiz.
Phần comment trong bài đăng trên Douyin của Chương Hàn trở thành tâm điểm chú ý của netizen vì có không ít người tràn vào phần bình luận nói anh hãy giúp đỡ, ôm lấy Trịnh Sảng trong lúc khó khăn này. Để cùng tạo nên cuộc tái hợp thế kỷ, vào ngày 19 tháng 1 năm 2019, Weibo cún cưng của Trịnh Sảng đăng bài có liên quan đến chủ đề hôn lễ. Ngày 16 tháng 1 năm 2019, có người gặp Chương Hằng và Trịnh Sảng ở Mỹ nên nghi ngờ rằng hai người đăng ký kết hôn vào ngày 19 tháng 1 năm 2019. Ngày 18 tháng 1, lúc Dreamer vừa nổ ra, không ít fan vẫn bày tỏ sự tin tưởng vào Trịnh Sảng. Tuy nhiên, đến tối 18 tháng 1 khi hàng loạt chứng cứ được tung ra, đỉnh điểm là clip ghi âm đòi bỏ quyền nuôi con từ phía gia đình Trịnh Sảng, hàng loạt fan lớn của Trịnh Sảng đã tuyên bố thoát fan, bày tỏ rằng cô không xứng với tình cảm của người hâm mộ. Sáng ngày 19 tháng 1, Prada, thương hiệu mà Trịnh Sảng làm người đại diện phát ngôn, đã có động thái đầu tiên sau scandal gây bão mạng của cô hôm 18 tháng 1. Weibo chính thức của Prada đã xóa bài đăng tuyên truyền của Trịnh Sảng trên tài khoản của mình. Báo nước ngoài cũng đã đưa tin về người đại diện phát ngôn của Prada ở Trung Quốc đang dính vào vụ tranh chấp có liên quan đến trẻ em, giữa tâm, bão. Dù không có bất cứ động thái lên tiếng nào nhưng netizen phát hiện Trịnh Sảng online Weibo hơn 40 lần. Cô đã unfollow gần hết các tài khoản trên Weibo của mình, từ 43 tài khoản xuống còn 2 tài khoản. Hiện giờ cô chỉ còn follow bố mình và Super Topic của bản thân. Bên cạnh đó, Trịnh Sảng cũng xóa một loạt các bài đăng trên Weibo của mình, trong đó có rất nhiều bài đăng từ các tạp chí, chương trình truyền hình đã ẩn bài của cô sau khi scandal nổ ra. Đáng chú ý, cô cũng đã xóa bài đăng tuyên truyền cho Prada. Ngày 19 tháng 1, phiên tòa sơ thẩm lần 2 liên quan đến việc tranh chấp kinh tế giữa Trịnh Sảng và Chương Hằng đã được mở tại Thượng Hải. Tuy nhiên, cả hai người đều không xuất hiện tại phiên tòa. Khi truyền thông liên hệ với luật sư của Chương Hằng, người này đã trả lời, phiên tòa vừa kết thúc. Trịnh Sảng từ chối hòa giải. Sáng 19 tháng 1, fan Chương Hàn thi nhau mở giveaway mì bò trong Super Topic và bày tỏ cuối cùng anh cũng có thể an tâm ăn mì bò rồi. Được biết, vào tháng 10 năm 2015, Chương Hàn đã đăng một bức hình ăn mì bò trên Weibo với caption, bởi vì thanh xuân chẳng thể giữ lại mãi, thôi thà ăn mì bò còn hơn. Ngay sau đó, fan Trịnh Sảng đã nhảy vào Weibo của Chương Hàn để chỉ trích vì anh dám ăn mì bò trong khi thần tượng của họ đang gầy yếu và ở trong tình trạng cân nặng đáng báo động. Netizen phát hiện, trước đây lúc tham gia show, Trịnh Sảng từng nói cô thấy mình rất thích hợp làm một cô giáo mầm non, đồng thời cô còn bày tỏ mình rất yêu trẻ con, sau này muốn sinh 3 em bé, nếu có thể là thai đôi thì càng tốt. Tuy nhiên, hôm qua, trong đoạn clip ghi âm cuộc nói chuyện giữa phía Trịnh Sảng và phía Chương Hằng, cô đã có phát ngôn khiến netizen cảm thấy vô cùng phẫn nộ khi muốn bỏ con của mình, bây giờ không thể phá thai được nữa. Con mẹ nó phiền chết tôi rồi. Netizen thắc mắc, hóa ra tất cả những điều cô nói trước kia đều là diễn trước mặt công chúng. Chương Hằng là nhà tiên tri vũ trụ. Mới đây, không ít netizen đào lại clip cũ của Trịnh Sảng và Chương Hằng khi tham gia show. Trong show, có một đoạn Chương Hằng nhét bóng bay vào trong áo, giả vờ đang mang bầu để trêu Trịnh Sảng. Sau đó, Chương Hằng còn nói em không được bắt nạt phụ nữ, có thai đâu, không được chạy, phải chịu trách nhiệm. Trịnh Sảng nghe vậy thì cười rồi quay đi luôn. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV lên tiếng chỉ trích việc mang thai hộ. Bài đăng của CCTV như sau: có một ngôi sao nào đó bị nghi thuê người mang thai hộ nhưng sau đó lại bỏ con. Đoạn ghi âm có câu, không phá được nữa, phiền chết tôi rồi, được leak ra khiến mọi người phẫn nộ. Nước ta nghiêm cấm việc mang thai hộ, việc coi thường sinh mạng khiến mọi người cam phẫn. Chiều 19 tháng 1, có người phát hiện nick clone của Trịnh Sảng đăng bài với nội dung, cùng lắm thì chết chung, không ai chừa đường lui cho ai, và một chiếc meme cảm ơn, chị đây không cần. Cũng trong chiều 19 tháng 1, người được netizen mệnh danh là lưu lượng hàng thật giá thật không bỏ sót chiếc Dreamer khủng nào trong showbiz, Phương Tư Thông đã đăng bài trên vòng bạn bè bày tỏ quan điểm của mình về scandal của Trịnh Sảng. Tôi đã nói từ lâu rồi, đầu óc cô ta có vấn đề mà mọi người còn không tin, bây giờ thì tin chưa? Sau scandal này, Sohu Giải trí phỏng vấn rất nhiều nhà sản xuất. Họ bày tỏ Trịnh Sảng hiện giờ đã là nghệ sĩ có vết nhơ, không ai dám mời cô ấy nữa. Có nhà sản xuất còn nói, từ trước đến nay, Trịnh Sảng là nghệ sĩ cả tài và đức đều kém, cực kỳ hiếm thấy trong giới diễn viên. Dù không xảy ra chuyện này, nhiều nhà sản xuất cũng không muốn mời cô ấy tham gia vào dự án của mình rồi. Mới đây, Weibo chính thức của Prada đã đăng bài tuyên bố chấm dứt mọi quan hệ hợp tác với Trịnh Sảng. Nhân viên từng làm trong đoàn phim của Trịnh Sảng tiết lộ nhật ký quay phim của cô có một số điểm đáng chú ý như sau. 1. Dù thù lao gần 200 triệu nhân dân tệ nhưng vừa ngày đầu tiên vào đoàn phim đã dở bệnh, ngôi sao không chịu đi quay phim. 2. Chuyên gia trang điểm mà đoàn phim tốn rất nhiều tiền để mời tới trang điểm riêng cho Trịnh Sảng bị cô làm tức giận đến mức phải từ chức. 3.
Nếu không hài lòng với tình tiết phim thì sẽ cố tình lằng nhằng làm mất thời gian của đoàn phim, nhất quyết không quay cảnh hôn, cảnh đi vệ sinh, cảnh mắng người làm lỡ mất thời gian của đoàn phim. 4. Không chịu mặc trang phục của đoàn phim nhưng lại đổ tội cho nhân viên công tác. Trên mạng lan truyền hình ảnh được cho là quyết định của Quảng Điện về lệnh phong sát đối với Trịnh Sảng. Theo đó, toàn bộ phim và những chương trình truyền hình mà Trịnh Sảng từng tham gia sẽ bị gỡ hết, bao gồm Cùng ngắm mưa sao băng, Tình yêu vượt qua ngàn năm, Yêu em từ cái nhìn đầu tiên, Cổ kiếm kỳ đàm, Vì em anh nguyện yêu cả thế giới, Mỹ nhân tư phòng thái, Vẫn cứ thích em, Hạ chí chưa tới, Thanh xuân đấu, Sổ tay bảo mẫu của tôi, Tịch mịch không đình xuân dục vãn, Hoa tỷ đệ 2, Tôi đợi bạn ở Di Hòa Viện, Khu rừng nhỏ Diệu Kỳ. Ủy ban Chính trị và Pháp luật Trung ương Trung Quốc đăng bài tố Trịnh Sảng lợi dụng kẽ hở của pháp luật không có nghĩa là cô sẽ vô tội. Bài đăng bày tỏ, việc mang thai hộ bị cấm ở Trung Quốc, coi tử cung của phụ nữ như một công cụ sinh sản và mua bán mạng người như hàng hóa, thậm chí là vứt bỏ theo ý muốn, là đang lợi dụng kẽ hở của pháp luật để phạm pháp. Việc này không chỉ gây hại cho sức khỏe của phụ nữ, hiện thực hóa việc bóc lột phụ nữ, mà còn trà đạp lên quyền và lợi ích của công dân, băng hoại đạo đức con người. Sáng 19 tháng 1, có netizen tiết lộ Trịnh Sảng vẫn đi ghi hình chương trình của Đài Bắc Kinh. Tuy nhiên, đến tối 19 tháng 1 có nguồn tin tiết lộ, Đài Bắc Kinh đang họp gấp để tìm người thay thế. Mới đây, đoạn ghi âm của gia đình Trương Hằng và Trịnh Sảng lại tiếp tục được Sohu tiết lộ. Trong đoạn ghi âm, Trịnh Sảng bày tỏ cho người nhận nuôi đứa trẻ là chuyện tốt, có thể thỏa mãn mong muốn của những gia đình hiếm muộn. Mẹ Trương Hằng không cần phải lo chuyện con cái sau này, nếu cô và Trương Hằng quay lại, hai người vẫn có thể có thêm con vì trứng đông lạnh vẫn chưa dùng hết. Cụ thể như sau: mẹ Trịnh Sảng, hai đứa nó không còn tình cảm nữa rồi, đem con đi cho thôi, cho mấy đứa nhỏ một bến đỗ tốt. Trịnh Sảng, làm như vậy sẽ bù đắp cho nỗi tiếc nuối của những gia đình không có con cái. Lỗi lầm cũng sẽ ít đi, đối phương cũng không phải chịu áp lực lớn như vậy nữa, vì chúng ta đang làm chuyện tốt. Bố Trịnh Sảng, chúng tôi muốn làm phần việc của Trương Hằng, để Trương Hằng nghĩ thông. Mẹ Trịnh Sảng, bây giờ nó không làm theo những gì chúng tôi muốn, còn tương lai, những chuyện như nhập học. Trịnh Sảng, cô không cần lo những chuyện này đâu, nếu sau này chúng cháu còn tình cảm còn có thể có con nữa. Trứng vẫn chưa dùng hết. Bố Trương Hằng, sau đó bên phía kia muốn chúng tôi bao nhiêu tiền, tóm lại là ý bên đó là như vậy. Trịnh Sảng giọng giống như đang khóc, cháu không muốn anh ấy nói, đứa con này của tôi và Trịnh Sảng, không muốn anh ấy đi đón mấy đứa bé nên mới ép anh ấy. Cháu nói thế anh bỏ tiền ra đi, muốn bao nhiêu tiền, cháu thấy chuyện này với anh ấy là một vấn đề nan giải. Mới đây, có người phát hiện Trịnh Sảng đăng bài trên account IP0009 với dòng caption không có lỗi với ai hết, khiến netizen phải phẫn nộ. Chuyện tới nước này rồi còn có thể phát ngôn như vậy. Mới đây, một tài khoản có tên Trương Hằng đăng bài phủ nhận chuyện mình ngoại tình, đồng thời bày tỏ, nếu ai tung ra được bằng chứng anh ngoại tình, anh sẽ tự vẫn trước mặt mọi người. Lực dịch: do gặp một số vấn đề nên tôi không thể đăng nhập vào tài khoản kia, chỉ có thể dùng chiếc clone này để trả lời đơn giản một chút. Tôi thề rằng tôi không ngoại tình. Nếu ai tung ra được chút bằng chứng ngoại tình nào của tôi sẽ tự vẫn trước mặt mọi người. Trong chuyện tình cảm này không hề tồn tại chuyện ăn bám, lừa gạt, tôi không làm gì hổ thẹn với cô ấy. Về chuyện mang thai hộ tôi chân thành xin lỗi xã hội, tôi chấp nhận chịu hết trách nhiệm trước pháp luật. Tuy nhiên, Trương Hằng đã vào bài đăng này comment, tố đây là tài khoản giả mạo. Bạn đừng xóa bài nhé, giả mạo người khác thú vị lắm sao? Netizen phát hiện ra quy luật đặt tên account của Trịnh Sảng. Được biết, mối tình đầu của Trịnh Sảng là Lục Tư Vũ. Cô có một chiếc account là Oji0001. Oji là 3 chữ đầu pinyin của Lục Tư Vũ. Không những thế, Trịnh Sảng còn có 2 chiếc account nữa là X0009, Yanbin là pinyin của Ngạn Bân, và LZS0010 được cho là tên theo pinyin viết tắt của Lee Yong Suk. Ngay sau đó, fan lớn, hiện đã thoát fan của Trịnh Sảng đã xác nhận chuyện này. Trịnh Sảng và Lee Yong Suk quả thực đã từng bên nhau, hai người từng hợp tác với nhau trong phim Người tình phỉ thúy. Được biết, Prada vừa đăng video hợp tác cùng Lee Yong Suk một ngày trước. Anh sẽ mặc trang phục của Prada lên bìa tạp chí Esquire số tới đây. Netizen cảm thán Prada đúng là thánh nhọ của năm. Poster quảng cáo của Trịnh Sảng tại trạm tàu điện ngầm bị gỡ xuống ngay trong đêm. Cú phản lưới nhà đến từ bố của Trịnh Sảng. Để có thể ăn dưa một cách đầy đủ nhất, có netizen đã tỉ mỉ nghiên cứu bản án của tòa án do bố Trịnh Sảng tung ra. Sau khi xem xét kỹ càng, người này phát hiện có khả năng Trương Hằng bị Trịnh Sảng gài bẫy. Cụ thể như sau: năm 2018, Trịnh Sảng tham gia chương trình Đây Chính Là Thiết Giáp. Hồi đó, Trương Hằng là tổng giám chế của chương trình. Sau đó, hai người yêu nhau. Trương Hằng từ chức cùng Trịnh Sảng lập nghiệp. Tiếp theo, hai người kết hôn rồi đến Mỹ tìm người mang thai hộ. Hiện giờ, hai người ra mặt tố nhau. Trịnh Sảng yêu cầu Trương Hằng trả mình 20 triệu nhân dân tệ và 6% tiền lãi. Lúc đó, khi Trịnh Sảng lập nghiệp,
Cô đã bắt bạn trai từ bỏ công việc trước đó để làm cho mình. Tháng 11 năm 2018, Trịnh Sảng hỏi, em muốn anh theo em lập nghiệp, anh đã nghĩ xong chưa? Trương Hằng trả lời, em nói tới chuyện 20 triệu tệ sao? Anh thấy thỏa thuận này hơi kỳ lạ. Thấy Trịnh Sảng phớt lờ, Trương Hằng lại hỏi, anh biết mình không xứng với em, anh chấp nhận điều kiện của em, mỗi tháng anh chỉ lấy 1 tệ tiền công, không sao cả, em đừng bơ anh như thế. Hôm đó, Trương Hằng từ chức, bày tỏ thành ý với Trịnh Sảng, anh bỏ việc rồi, anh chấp nhận hy sinh công việc an ổn trước đó của mình, em là một ngôi sao, ở bên anh. Em cũng phải hy sinh rất nhiều thứ, có thể những điều anh bỏ ra vẫn chưa đủ, nên về chuyện 20 triệu kia cứ coi như anh mượn của em, tiền anh nợ em. Anh sẽ trả được, luật sư của Trương Hằng nói, trước khi từ chức anh là tổng giám đốc của công ty, sau đó Trịnh Sảng đồng ý chuyển 20 triệu cho Trương Hằng. Còn cố ý ghi chú là vay tiền, rồi cùng nhau lập nghiệp, theo như thỏa thuận, tiền lại tính cho Trịnh Sảng, nếu lỗ thì Trương Hằng phải chịu. Nếu công ty phá sản, thì phí tổn cho nhân viên sẽ do Trương Hằng giải quyết lúc mở công ty. Người giám sát thực tế và người hưởng quyền lợi là Trịnh Sảng, Trương Hằng dùng số tiền này để trả lương cho nhân viên, và trả tiền thuê địa điểm. Trương Hằng còn nói với tòa án, tiền chi tiêu hàng ngày của bố mẹ Trịnh Sảng cũng lấy từ 20 triệu tệ này. Tiền Trịnh Sảng lập nhãn hiệu thời trang riêng cũng lấy từ đây, số còn lại, Trương Hằng dùng 10 triệu để mua quản lý tài chính, 3 triệu mua cổ phiếu. Đến nay, khi bị kiện ra tòa, 13 triệu này đã bị kiểm tra và niêm phong, Trương Hằng bày tỏ, 20 triệu này không phải khoản vay. Ban đầu Trịnh Sảng muốn cậu ấy bỏ việc về làm cùng cô ấy, 20 triệu này là tiền công 10 năm mà Trịnh Sảng trả cho mình. Cũng là tiền bồi thường kinh tế cho việc từ chức. Trương Hằng vẫn còn đoạn ghi âm Trịnh Sảng nói đây là tiền công 10 năm cho cậu ấy. Bố mẹ Trịnh Sảng cũng đã xác nhận chuyện này, nhưng lúc ra tòa Trịnh Sảng lại nói, đoạn ghi âm đó là lén ghi âm, không hợp pháp. Bố mẹ cô không rõ chuyện giữa hai người nên lời của Trương Hằng không đáng tin. Trịnh Sảng cho Trương Hằng vay 20 triệu, dùng cho bố mẹ cô, nếu sau này chia tay, Trương Hằng vẫn phải trả lại tiền đó. Trước mắt Trương Hằng phải trả cho Trịnh Sảng 20 triệu và 6% tiền lãi cộng 140.000 tệ tiền phí thụ lý vụ án. Bạn Trương Hằng tiếp tục đăng bài giải thích về lý do xóa bài chiều nay của mình. Anh bày tỏ, nền phim ảnh nước nhà đang trong tình trạng khó khăn. Không thể để một người thất đức chiếm hết spotlight nên anh đã quyết định xóa bài. Đồng thời anh còn nói lỗi là ở người lớn, trẻ con vô tội, hy vọng hai đứa bé có thể trưởng thành một cách lành mạnh. Hy vọng chuyện lần này có tính giáo dục quần chúng, để cục diện bi thương như thế này không bao giờ xảy ra lần nữa. Hôm 19 tháng 1, Trịnh Sảng tham gia ghi hình chương trình của Đài Bắc Kinh. Có người tiết lộ cô ghi âm một đoạn bán thảm về chuyện rút khỏi giới giải trí. Cô còn nói đây là lần cuối cùng cô được gặp mọi người qua màn ảnh, sau đó Trịnh Sảng đã rời đi. Yoku Dreamer gọi, chúng tôi trả lời, Trịnh Sảng lần đầu xuất hiện sau những ồn ào suốt 2 ngày qua. Mới đây, có cánh săn hình up video quay Trịnh Sảng lần đầu xuất hiện sau scandal. Khi được hỏi cô thực sự bỏ con hay sao, Trịnh Sảng chỉ im lặng. Trợ lý của cô lấy tay đập vào ống kính máy quay, tỏ ý không cho cánh săn hình quay tiếp nữa. Có người tiết lộ, đây là phóng viên của Yoku. Netizen cảm thán, không hổ là Yoku, lúc nào cũng dũng cảm đứng đầu sóng ngọn gió, đi đầu mọi scandal. Bài đăng phản hồi của Trịnh Sảng được một cô giáo dạy ngữ văn lấy ra làm ngữ liệu để học sinh sửa lỗi câu cú. Ngữ pháp, đúng là dưa lớn, người người ăn dưa, nhà nhà ăn dưa. Giá cổ phiếu Prada đã tăng trở lại. Cách đây 2 hôm, khi scandal của Trịnh Sảng, người đại diện phát ngôn mới công bố cách đây 1 tuần của Prada, nổ ra Prada điêu đứng khi giá cổ phiếu liên tục giảm. Ngày 19 tháng 1, Prada chính thức tuyên bố chấm dứt mọi hợp tác với Trịnh Sảng. Sáng nay, cổ phiếu của Prada đã có dấu hiệu tăng trở lại, netizen cảm thán. Qua vụ này mới thấy sức ảnh hưởng của người đại diện phát ngôn ảnh hưởng tới nhãn hiệu. Fan lớn của Trịnh Sảng tiết lộ, nếu cú phốt này không nổ ra thì Trịnh Sảng chuẩn bị vào đoàn phim mới. Ngoài ra cô còn vài đại ngôn chuẩn bị công bố. Theo kế hoạch ban đầu, 2 ngày nữa cô sẽ tham gia ghi hình Xuân Vãn cho Đài Bắc Kinh và tham dự đêm hội Weibo. Tuy nhiên, phốt nổ ra, mọi dự định bây giờ đều tan thành mây khói. Tài khoản LZS001 không phải clone của Trịnh Sảng. Hôm qua, netizen nghi ngờ LZS001 là clone của Trịnh Sảng vì được đặt theo 3 chữ cái đầu tên theo pinyin của Lee Yong Suk. Trước đó, fan lớn của Trịnh Sảng tiết lộ Trịnh Sảng và Lee Yong Suk từng ở bên nhau. Tuy nhiên, tài khoản LZS001 đã lên tiếng phủ nhận, nói đây không phải clone của Trịnh Sảng sau khi liên tục bị netizen inbox khủng bố và chửi mắng. Tình đầu của Trịnh Sảng Lục Tư Vũ, số hiệu 0001 up bài bày tỏ sự thương cảm đối với cô. Mới đây, netizen phát hiện Lục Tư Vũ tình đầu với số hiệu 0001 vừa chia sẻ dòng trạng thái dường như đang thương cảm cho những chuyện mà bạn gái cũ của mình đang trải qua. Anh viết,
Đời người nếu chỉ như lần đầu gặp gỡ, gió thu sao nỡ gieo sầu quạt tranh, được biết đây là hai câu thơ trích trong bài Mộc Hoa Lan lệnh của Nạp Lan Tính Đức. Ban tổ chức giải Hoa Đỉnh tuyên bố thu hồi tất cả giải thưởng mà Trịnh Sảng từng được trao. Mới đây, Ban tổ chức giải Hoa Đỉnh đã ra văn bản thu hồi tất cả giải thưởng mà Trịnh Sảng từng được nhận do scandal động trời của cô 3 ngày nay. Các giải thưởng bao gồm nữ diễn viên phim cận đại xuất sắc nhất của giải Hoa Đỉnh lần thứ 19 với phim Người đàn ông bắt được cầu vồng và giải top 10 ngôi sao phim truyền hình được yêu thích của Hoa Đỉnh lần thứ 13. Trong phỏng vấn với truyền thông mới đây, luật sư của Trương Hằng phủ nhận chuyện bố Trịnh Sảng tố anh lợi dụng điểm yếu để uy hiếp và xâm phạm quyền riêng tư của người khác. Luật sư bày tỏ, phía Trương Hằng muốn hòa giải vì hai con nhưng Trịnh Sảng từ chối. Bên cạnh đó, luật sư từ chối trả lời những cáo buộc liên quan đến chuyện ngoại tình và cho rằng nên để đương sự tự giải thích. Toàn bộ cảnh quay của Trịnh Sảng trong phim điện ảnh 1921 đã bị cắt sạch. Trong đó có cảnh quay với Chu Nhất Long, Bạch Vũ và Vương Nguyên, cô gái bị nghi là tình cũ của Trương Hằng đăng bài đầy ẩn ý, may mà tôi chạy sớm. Không thì người bị ăn sạch sẽ là tôi rồi. Trịnh Sảng đã xóa bài có nội dung vì sao cô có tiền mà cô đã đăng hôm 19 tháng 1. Bồ Ba Giáp live bài ám chỉ Trịnh Sảng đặt tên ức Lôn theo tên bạn trai cũ. Trước đây, Bồ Ba Giáp và Trịnh Sảng cùng tham gia một sự kiện, hai người được sắp xếp đi thảm đỏ chung. Tuy nhiên, lúc đi thảm đỏ, Trịnh Sảng cố ý đi thật xa Bồ Ba Giáp và bày tỏ thái độ lạnh nhạt với anh, khiến cả đôi bên đều khó xử. NETIZEN, quân tử trả thù 10 năm vẫn chưa muộn. Không ít netizen tràn vào bình luận trong bài đăng trên Weibo của Trương Hằng, nói anh hại đời Trịnh Sảng, là một người đàn ông đáng sợ, ngoại tình, đưa tiền, không xứng là đàn ông. Tối 20 tháng 1, Tổng cục Quảng bá Phát thanh Truyền hình Quốc gia Trung Quốc gọi tắt là Quảng Điện đã chính thức ra văn bản cấm sóng triệt để Trịnh Sảng sau scandal tìm người mang thai hộ nhưng không chịu nuôi con. Được biết, đây là lần đầu tiên Quảng Điện chính thức công khai cấm sóng một nghệ sĩ. Theo lệnh phong sát này, Quảng Điện bày tỏ sẽ không tạo cơ hội cho nghệ sĩ có vết nhơ xuất hiện trên các phương tiện thông tin đại chúng. Đây có lẽ chính là dấu chấm hết cho sự nghiệp nghệ sĩ của Trịnh Sảng. Sáng 21 tháng 1, có người leak đoạn ghi âm và video được coi là lần công khai xuất hiện cuối cùng của Trịnh Sảng trên màn ảnh. Trong đoạn ghi âm này, cô đã chính thức nói lời tạm biệt với khán giả để rời khỏi giới giải trí. Một số lời nói đáng chú ý trong đoạn ghi âm, không biết sân khấu này có phải lời tạm biệt của tôi tới mọi người hay không? Nhiều lúc tôi thấy vô cùng khó xử, tôi không hề cố ý, có thể là vì tôi thực sự không hề có kỹ năng diễn xuất, chỉ là tôi may mắn mà thôi. Hôm nay tôi thực sự không mong mọi người nói với tôi rằng hãy cố lên, tôi thấy mình rất bình thường, một số bộ phim thành công khiến mọi người biết tới tôi. Xin chân thành cảm ơn những người đã từng hợp tác với tôi. Mới đây có người xưng là nhân viên cũ của công ty Trịnh Sảng và Trương Hằng, người này nói Trương Hằng làm người quản lý cho Trịnh Sảng, còn mở cho Trịnh Sảng nhãn hiệu thời trang. Lúc sinh nhật Trịnh Sảng, cô ấy vốn muốn đem quần áo ra bán cho fan để lấy tiền của fan, nhưng bị Trương Hằng ngăn cản, quyết liệt phản đối. Bởi vì quần áo đã ký tên xong hết rồi nên cuối cùng Trương Hằng ra mặt mua lại hết đống này rồi tặng lại fan Trịnh Sảng. Nói Trịnh Sảng vì mở công ty thời trang mà qua cửa hàng khác mua hơn 300.000 bộ quần áo để bán lại, kết quả là chỉ lấy ra vài trăm nghìn bộ bán thôi, còn lại là bản thân mặc. Trịnh Sảng đến công ty khai báo kinh doanh là 300.000 bộ, khai báo xong đem những bộ còn lại đi luôn, xong đưa lên mạng bán xong còn nói đây không phải là đồ của công ty. Còn nói hai người đều không phải người tốt, còn nói ban đầu Trịnh Sảng hứa là sẽ đầu tư vào công ty 20 triệu, nhưng Trương Hằng bảo vệ Trịnh Sảng, kêu Trịnh Sảng có thể đầu tư 10 triệu trước thôi. Còn 10 triệu còn lại đi quản lý tài sản gì đó, khi nào 10 triệu trong công ty sử dụng gần hết thì lấy 10 triệu quản lý tài sản ra vận hành công ty tiếp, nhưng cuối cùng lúc công ty đóng cửa, Trịnh Sảng nuốt lời, không những đóng cửa công ty mà còn không trả lại tiền. Công ty văn hóa Bắc Kinh bị ảnh hưởng bởi lùm xùm của Trịnh Sảng. Bộ phim Tân Tiến Nữ U Hồn, Chỉ hỏi kiếp này lưu luyến biển xanh do Trịnh Sảng diễn chính hiện đã bị xếp vào hạng mục vi phạm quy định liên quan đến thu nhập bất hợp pháp. Nhà sản xuất của bộ phim này được ghi rõ là Bắc Kinh Văn hóa. Bắc Kinh Văn hóa đang bị lập án điều tra vì cáo buộc vi phạm quy định và gian lận tài chính. Ngày 20 tháng 1, sau khi nổ ra sự việc của Trịnh Sảng, có thông tin bộ phim này sẽ bị đắp chiếu dài hạn. Báo cáo cuối ngày 20 tháng 1, giá cổ phiếu của Bắc Kinh Văn hóa tụt 1,84%. Trước đây trong giới cũng lan truyền tin nóng, thù lao cho bộ phim này của Trịnh Sảng là 100 triệu nhân dân tệ, tương đương 357 tỷ Việt Nam đồng. Một số blogger lên bài nói sau khi nhận thù lao của phim này thì Trịnh Sảng đi mua căn penthouse 150 triệu nhân dân tệ. Tối 21 tháng 1, quyển sách tự truyện mà Trịnh Sảng viết tên là Sách của Trịnh Sảng bị nhà xuất bản yêu cầu tất cả nhà sách, cửa hàng và cả các kênh mạng truyền hình gỡ xuống không cho đọc nữa.
Đơn vị phát hành sách của Trịnh Sảng đã chính thức có văn bản thu hồi toàn bộ sách đã phát hành, cùng lúc Đài Bắc Kinh đăng bài thông báo hủy bỏ mọi hợp tác với Trịnh Sảng. Sau này đài sẽ không phát sóng những tác phẩm có liên quan đến Trịnh Sảng. Bài viết của Đài Bắc Kinh. Đài Phát thanh và Truyền hình Bắc Kinh đã giải trừ tất cả quan hệ hợp tác với diễn viên Trịnh Sảng, sau này cũng sẽ không trình chiếu bất kỳ tác phẩm nào có liên quan đến Trịnh Sảng. Đài chúng tôi kiên quyết chống lại những nghệ sĩ xem thường luật pháp, đánh mất đạo đức cá nhân, vi phạm đạo đức xã hội. Đài Phát thanh và Truyền hình Bắc Kinh sẽ trước sau như một tiếp tục cung cấp cho quần chúng nhân dân những chương trình lành mạnh, tích cực hướng về phía trước. Tiệm gà rán do Trịnh Sảng mở dính nghi án kinh doanh trái phép vì tuy không có giấy phép kinh doanh thực phẩm nhưng mọi người vẫn có thể đặt đồ của tiệm gà rán này trên app. Mới đây, tạp chí Pháp Nhân đã có cuộc phỏng vấn độc quyền với một người làm cho tổ chức dịch vụ mang thai hộ mà Trịnh Sảng và Trương Hằng hợp tác. Đơn vị này bày tỏ, Trịnh Sảng là khách hàng có nhân phẩm kém nhất mà họ từng phục vụ. Hai đứa bé đã hơn 1 tuổi rồi nhưng cô ấy vẫn nợ chúng tôi 68.000 đô la Mỹ tiền phí phục vụ. Hôm qua chúng tôi gọi điện hỏi thì cô ấy lại yêu cầu chúng tôi nuôi dưỡng luôn hai đứa bé này. Mới đây, bạn của Trương Hằng tiếp tục tiết lộ, số tiền 68.000 đô la Mỹ còn lại trong hợp đồng với trung tâm dịch vụ mang thai hộ đã được thanh toán. Trương Hằng vẫn luôn chăm sóc con, còn Trịnh Sảng chưa từng tới thăm hai em bé. Vừa rồi, tài khoản phụ nghi ngờ của Trịnh Sảng đăng Weibo kèm bức thư bằng tay. Cô viết rằng, vẫn là tấm ảnh này, cuộc sống vẫn đang tiếp diễn, chúng ta phải sống thật tốt. Quên chứng to đi, nickname của Trịnh Sảng, thật sự cảm ơn các bạn, vì lý do của tôi, nên có thể sau này không có chính bản nữa. Cùng với bài viết là bức ảnh ghi chú, lấy nụ cười đối mặt kèm, ai cần tươi cười và chữ ký của mình, bên dưới là rất nhiều fan để lại bình luận an ủi cô, động viên cô sống thật tốt và cố gắng lên. Ngoài ra còn nói cô hãy sắp xếp tốt cho hai đứa trẻ, sau đó nuôi nấng tụi nhỏ tốt, cô đừng nghĩ quẩn trong lòng, con người sẽ có sai sót, chịu trách nhiệm với cái sai ở đâu thì giải quyết ở đấy. Giải quyết tốt chuyện con cái và tình cảm, giới giải trí phức tạp quá thì rút lui đi, chúng tôi sẽ không vì thế không yêu bạn, thất vọng là có nhưng vẫn muốn bạn vui vẻ. Đừng để tâm đến chuyện vụn vặt nhé.